Ừ, rồi mà đi. Ghi tên cho cái đó. Chán, sao đó của anh tự nhiên đứng xa làm cái gì vậy? Phóng tôi hung chó lên chứ, bảo kê anh liền. Thằng giật cái nó kêu. Đó là mấy tao hung chó lên. Anh đứng ngay đó rồi mà chạy tới thẳng qua mặt luôn. Có hàng kìa, để anh vô cho. Đập luôn nha, xuống mà đấm luôn. Sốt gun này, sốt gun này thấy không? Đâu, đừng có đi bên đó nữa, muốn chết cái gì vậy? Biết rồi, anh không có đuôi. Đứng cái đàng hoàng núp cái mặt vô, lò lò nó bắn bể mỏ bây giờ. Nè, chỉ chỗ đứng nè ông nội, đứng có duyên quá. Đây, mỗi người một bên. Đừng im đó, ô, im đó. Đừng im đó nghe chưa? Đừng im đó, đừng có đi ra. Em đứng sát góc dừa vậy, sát góc dừa đó, sát góc dừa. Nhanh lên nó chết cho lũ bây giờ. Đứng im đó nghe chưa? Đừng nhúc nhích, rồi ok. Rồi đừng nhúc, đứng im luôn, đứng im luôn. Rồi bắn rồi, đừng có bắn. Góc trên cao kìa, đừng có bắn, đứng im bên đây. When I was 13, I had my first love. There was nobody that compared to my baby, and nobody came between us or could ever come above. She had me going crazy. Oh, I was starstruck. She woke me up daily. Don't need no Starbucks. She made my heart pound. And skip a beat when I see her in the street and at school on the playground. But I really wanna see her on the weekend. She knows she got me dazing, cause she was so amazing. And now my heart is breaking, but I just keep on saying. Chín đi vô. Nó cạnh anh luôn hả? Im cho anh. Bắn nó bước đi đồng rừng đóng trong này túa ra giết mình đó. Em biết là sao không? Giờ giao tranh này không có máu, bất lợi lắm. Rồi xong rồi, 2 thằng. Rồi 5 thằng là trên kia có 1 thằng nữa. Im thiên tiết nghe chưa? Định mệnh. Hồi máu, anh hồi máu đã, cho anh lấy cái giáp nha. Đứng im đây luôn. Đây. Bên kia nó đang cái cầu á, đang bên cái cầu á, em canh bên cầu đi, rồi em canh bên đây. Đây rồi.